在丹界搜寻过关所需药材的萧炎，积压多年的愤怒彻底爆发。饶石冰河，正当萧炎即将手刃仇人之時，魂殿援軍趕到，之戰即將爆發。Lúc này, đúng vào khoảnh khắc kết kính của tên hắc bào bị phá vỡ, Tiêu Viêm cùng đám người Tào Dĩnh rất nhanh đã thoát đi. Chỉ trong nháy mắt, khu rừng đã xuất hiện rất nhiều thân ảnh phóng như bay về phía trước. Dẫn đầu là Tiêu Viêm, phía sau là Tào Dĩnh cùng Tống Thanh. Tuy nhiên, sau một hồi băng qua những cánh rừng mà không gặp chút trở ngại nào, không gian trước mặt Tiêu Viêm bất chợt xuất hiện một cái khe nứt. Thấy vậy, ánh mắt lóe lên, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức dừng lại, thân hình thoáng lui về phía sau. Còn ở phía trước kia, bên trong khe nứt đỏ rực bất chợt rách ra, hư không xuất hiện một làn khói đen, từ bên trong đó thân hình hắc bào cũng liền chậm rãi đi ra, thanh âm vang lên nói: "Tốc độ của các ngươi rất nhanh, đáng tiếc còn chưa đủ để thoát khỏi bổn tôn." Dứt lời, một luồng sáng màu tím kỳ dị trong cơ thể hắn bùng phát ra. Sau đó, một cái thủ chảo thật lớn trên không xuất hiện, rồi liền chụp về phía đám người Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm lập tức tránh né rồi hô lớn quát: "Cẩn thận!" Dứt lời, ba người Tiêu Viêm cũng phân ra ba hướng, nhanh như chớp lao đi. Tuy nhiên, cự chảo khổng lồ kia lại hướng về phía Tào Dĩnh mà phóng tới. Phía xa, thấy Tào Dĩnh gặp phải nguy hiểm, Tống Thanh hắn chỉ ngoái lại nhìn xem một cái rồi liền phóng người đi. Còn Tiêu Viêm ngoái đầu lại thấy Tào Dĩnh gặp nguy hiểm, thân hình anh ấy cũng ngay lập tức hạ xuống. Sau đó, Tiêu Viêm liền điều khiển địa yêu khôi ra để nó chắn trước người Tào Dĩnh. Trong khoảnh khắc cự chảo vồ trúng địa yêu khôi, một vết rách lớn trên người địa yêu khôi cũng liền xuất hiện. Còn Tào Dĩnh, giờ khắc đó cô ta chỉ biết trố mắt kinh ngạc mà thôi. Đến khi tỉnh táo lại, ánh mắt cô ta có chút rưng rưng, thầm nói một lời cảm ơn nhẹ nhàng, rồi cũng ngay lập tức bỏ chạy. Thấy thế, Tiêu Viêm cũng lập tức thu địa yêu khôi lại, Tam Thiên Lôi Động thi triển, thân hình rất nhanh hướng về phía xa bay vút đi. Thấy vậy, hắc bào kia đuổi theo, Tiêu Viêm rồi lẩm bẩm nói: "Ngươi thích ra tay cứu người, vậy ta xem ai đến cứu ngươi." Dứt lời, thân hình hắn ta liền lao đi, bám sát người Tiêu Viêm, giống như mũi tên xanh phóng nhanh về phía trước. Tuy vậy, sau một hồi hắn vẫn không thể đuổi kịp, điều này làm hắc bào kia vô cùng tức giận. Rất nhanh, hắn ta dùng toàn lực lao tới. Đến khi gần tiếp cận được Tiêu Viêm, ở phía sau, công kích của hắn cũng lập tức phóng ra, từng đạo ánh sáng màu tím như những mũi tên không ngừng lao về phía trước, khiến Tiêu Viêm phải nhanh chóng tránh né, thân hình cứ thế lượn qua lượn lại giữa không trung. Trong khoảng không gian rộng lớn, người đuổi kẻ tránh, cả hai làm không trung như náo động bởi từng vụ nổ bạo phát, đất đá vỡ vụn. Vừa đuổi, thanh âm hắc bào kia vừa vang lên quát: "Tiêu Viêm, ta muốn xem hiện tại ai có thể cứu ngươi. Hôm nay, dị hỏa của ngươi nhất định phải về tay ta." Nghe vậy, Tiêu Viêm giật mình ngoái đầu lại, ánh mắt quét lên thân ảnh của Hắc Y tôn giả một lượt, rồi kinh hãi nói: Ngươi là Mộ Cốt lão nhân, ngươi nhận ra rồi sao? Nhận ra cũng tốt, bây giờ ta sẽ lấy mạng ngươi, rồi thu lấy linh hồn ép ngươi giao ra phần quyết." Tiếng cười lạnh vừa kết thúc, Mộ Cốt lão nhân nắm chặt tay, từng luồng năng lượng màu tím đậm cuồn cuộn tuôn ra, hình thành cự chảo trước mặt. Sau đó, theo thân thể tên kia khẽ động, cự chảo liền lao ra rồi chộp tới người Tiêu Viêm. Đáng tiếc, trong một đòn đó, Tiêu Viêm đã tránh được, thân hình liền lóe lên rồi biến mất. Thấy phản ứng của Tiêu Viêm, Mộ Cốt lão nhân cười lạnh một tiếng, thân hình cũng lập tức đuổi theo đạo ánh sáng màu xanh đang lao đi. Cảm nhận nguy hiểm, Tiêu Viêm lập tức thi triển Thiên Hỏa Tam Huyền Biến Đệ Tam Biến, màu trắng của dị hỏa lại một lần nữa xuất hiện trên người Tiêu Viêm. Làm xong, lấy tốc độ gia tăng tới cực hạn, Tiêu Viêm tức tốc phóng về phía trước. Tuy nhiên ở phía sau, bàn tay tinh kia đã liền lóe lên một luồng hỏa diễm. Chỉ trong nháy mắt, trên đỉnh đầu của hắc bào, hỏa diễm đã ngưng tụ lại thành hình, hai thanh chiến kích sắc nhọn đã liền hiện ra giữa không trung. Chỉ trong nháy mắt, theo bàn tay hắc bào kia khẽ động, nó đã liền phóng ra rồi phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nguy hiểm, thân hình Tiêu Viêm đột nhiên xoay lại, đồng thời bàn tay ngưng tụ ra đột đạo năng lượng mạnh mẽ. Sau đó, chân đạp hư không, anh ấy liền lao về phía trước. Một quyền đánh ra hung hăng cùng cây chiến kích va chạm. Trong khoảnh khắc đó, một vụ nổ âm âm cũng liền bạo phát giữa không trung, làm nơi đây như chấn động, khí lãng tỏa ra làm toàn bộ núi rừng dậy sóng. Vẫn chưa hết, sau một đòn va chạm vừa rồi, thân hình Tiêu Viêm đã lại một lần nữa phóng đi, mục tiêu chính là hắc bào. Chỉ trong nháy mắt, Tiêu Viêm một quyền đã liền đánh thẳng vào người hắc bào. Đáng tiếc, tưởng chừng như một quyền kia đã trúng thì Mộ Cốt lão nhân chỉ cần né nhẹ, công kích của Tiêu Viêm đã liền chật nhịp. Tuy nhiên, khi đòn này vừa kết thúc, Tiêu Viêm vẫn chưa dừng lại, thân hình xoay chuyển liền phóng tới người hắc bào kia như vụ bão, rồi liên tục tung quyền bao vây hắn ta lại bên trong. Cứ như thế giữa không trung, từng đạo ánh sáng lóe lên rồi nổ tung, cả hai va chạm cực kỳ mãnh liệt, từng đạo kinh khí cũng không ngừng tỏa ra. Và rồi cuối cùng, cuộc chiến cũng đi tới hồi kết. Đứng giữa không trung, Mộ Cốt lão nhân đột nhiên gầm lên, sau đó thủ chảo đỏ rực trên đỉnh đầu hắn cũng liền xuất hiện. Theo cánh tay vụ hộ pháp đánh ra, nó liền lao thẳng về phía Tiêu Viêm mà chụp lấy. Đối diện với nó, bàn tay khẽ động, Tiêu Viêm liền thi triển Phiên Hải Ấn, một cái thủ trưởng khổng lồ trong nháy mắt đã hiện lên giữa hư không, rồi phóng về phía trước hung hăng cùng thủ trảo khổng lồ va chạm. Khoảnh khắc hai đạo công kích đánh vào, một vụ nổ cũng ầm ầm bạo phát, làm nơi đây rung động liên hồi, sóng lửa tỏa ra làm nơi đây chao đảo.
Phải mất một hồi lâu, kinh khí mới từ từ tiêu tán để lộ ra thân hình Tiêu Viêm bị đánh bay vào một cái vách núi gần đó. Tuy nhiên, sau một đòn này, Mộ Cốt lão nhân vẫn chưa dừng lại. Rất nhanh, hắn ta đã ngưng tụ lực lượng, một chảo thứ hai đã liền phóng ra. Đồng thời, trong khoảnh khắc đó, bàn tay hắn cũng mau chóng đánh ra những đạo năng lượng gia trì, khiến thủ chảo kia ngày càng mạnh hơn. Cứ như thế, thủ chảo trong nháy mắt đã đến trước mặt Tiêu Viêm. Vào giờ khắc đó, đối diện với một kích chí mạng trước mắt, Tiêu Viêm chỉ biết đứng nhìn mà thôi. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc nguy hiểm, trước mặt Tiêu Viêm, hư không lại đột nhiên xuất hiện những vết rách màu vàng lan ra. Sau đó, không trung như bị xé toạc, từ bên trong đó xuất hiện một tên đại hán thân hình cường tráng, dùng tay mạnh mẽ đón lấy một chảo đang đánh xuống. Cuối cùng, khi đã đẩy lùi được một chảo kia, tên đại hán hắn ta gầm lên, bàn tay liền đưa về phía trước rồi bóp nhẹ. Ngay lập tức, thủ chảo khổng lồ của Hắc Bào đã liền vỡ nát giữa không trung, một trận rung động làm người ta choáng váng tản ra. Thấy vậy, Mộ Cốt lão nhân cả kinh quát: "Ngươi là kẻ nào?" Nghe vậy, đại hán kia quay đầu lại đáp: "Ở trong địa bàn của ta mà muốn đánh trống cua chiêng, không nể mặt ta sao?" Lời người này vừa dứt, từ phía xa, một thanh âm thánh thót đã vang lên cười cợt nói: "Lão già, ngươi muốn đuổi bắt ai, ta cũng không quan tâm, nhưng Tiêu Viêm thì ngươi không thể." Nghe được âm thanh quen thuộc, Tiêu Viêm kinh ngạc lắp bắp nói: "Tử Nghiên, là ngươi sao? Tại sao ngươi lại ở đây? Biết chắc lần này ngươi sẽ tham gia đan hội nên ta tới nơi này chờ sẵn, ta lại cứu ngươi rồi, lần này ngươi phải mang đồ ngon cho ta ăn đấy. Gần đây, ta mỗi ngày đều bị mấy lão gia hỏa kia bắt ăn những thứ ghê tởm, ta không chịu được nữa rồi. Những người kia là tộc nhân của ngươi sao?" Nghe vậy, Tử Nghiên cũng liền gật nhẹ đầu. Trong lúc hai người nói chuyện, đại hán kia đột nhiên quay đầu nhìn họ nói: "Này, tâm sự đủ chưa cô trẻ, người này cũng không dễ đối phó đâu. To con, đánh hắn, thu thập tên này xong thì nhiệm vụ của ngươi cũng cần hoàn thành. Ngươi đánh giá cao ta rồi, ta có thể ngăn hắn một lúc mà thôi." Thấy vậy, Tiêu Viêm nhìn vị đại hán rồi chắp quyền nói: "Xin hỏi vị băng hữu này là ai?" Bên cạnh, không để người kia đáp, Tử Nghiên nhanh nhẩu nói: "Hắn là Hùng Chiến, lão đại của Vạn Dược Sơn Mạch, thiên tài địa bảo nơi đây đều do hắn quản." Nghe thế, Tiêu Viêm trong lòng kinh hãi, nếu như vậy, Hùng Chiến chẳng phải là tuyệt thế hung thú mà đám người Tống Thanh nói tới hay sao? Tuy nhiên, trong lúc Tiêu Viêm đang suy nghĩ thì ở phía xa, Mộ Cốt lão nhân đã hướng về phía Tiêu Viêm nói: "Vị băng hữu, ta chỉ vô tình tiến vào đây, nếu có gì mạo phạm xin thứ lỗi, nhưng người này ta bắt buộc phải bắt lại." Lời tiểu cô nương này nói lúc nãy người cũng nghe được, người này ta nhất định phải bảo vệ. Nếu đã như vậy thì các ngươi đều bỏ mạng ở đây đi. Dứt lời, Mộ Cốt lão nhân vung tay áo, bàn tay khổng lồ vừa bị Hùng Chiến đẩy lui lại xuất hiện, hung hăng lao thẳng về phía trước. Đối diện với nó, Hùng Chiến bàn tay nắm chặt, năng lượng màu vàng đậm bùng phát, liền một quyền hung hăng đánh ra. Khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, một luồng kinh khí đáng sợ liền trào ra, đất đá khắp nơi vỡ nát làm nơi đây rung động. Đúng là cuộc chiến giữa các đấu tôn, tùy tiện giao thủ đã tạo thành lực phá hoại lớn đến vậy. Sau một đòn đó, Hùng Chiến khoan khoái nói: "Hảo, rất thống khoái, tiếp nào." Dứt lời, Hùng Chiến ánh mắt vui sướng nhìn về phía Mộ Cốt lão nhân đang gầm gừ ở phía trước. Thấy vậy, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: "Gã Hùng Chiến này thật mạnh, đâu chỉ là nửa bước tiến vào đấu tôn như lời của tên Tống Thanh." Bên cạnh, Tử Nghiên cười đáp: "To con đã tiến vào đấu tôn từ mấy năm trước rồi." Nghe thế, Tiêu Viêm không khỏi níu lưỡi, tên Tống Thanh quả nhiên gian xảo. Theo ánh mắt Tiêu Viêm nhìn lên, phía xa kia, Mộ Cốt lão nhân đột nhiên gầm lên hết lớn quát: "Ô Minh yêu hỏa!" Dứt lời, một nắm tay màu xanh mang theo dị hỏa bùng cháy cũng hiện ra giữa không trung, sau đó hắn gầm lên nói: "Dám ngăn bổ tôn làm việc, bỏ mạng đi." Lời vừa thốt ra, nắm tay cũng liền phóng về phía trước. Đối diện với nó, Hùng Chiến cũng ngửa mặt lên trời gầm lớn một tiếng, thân thể bành trướng, một cự quyền khổng lồ cũng lập tức lao ra. Trong khoảnh khắc va chạm, một tiếng động lớn như sấm rền vang lên, cơn bão năng lượng đáng sợ thành hình, sau đó tràn ra bốn phía. Sóng năng lượng khuếch tán đem một nửa rừng rậm trong sơn mạch này san thành bình địa. Tuy nhiên, ngay sau một đòn đó, Hùng Chiến lại đột nhiên biến mất. Thấy vậy, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: "Hùng Chiến đâu?" Nghe thế Tử Nghiên đáp: "Hắn ở kia kìa." Dứt lời, theo ngón tay Tử Nghiên chỉ về phía trước, Hùng Chiến bây giờ đã hóa thành một con gấu khổng lồ, xuất hiện cất lên tiếng gầm thét kinh động 9 tầng trời. Nhìn thấy hình ảnh này xuất hiện, Tiêu Viêm giật mình nói: "Đây là viễn cổ long hùng sao? Thật không ngờ có thể gặp nó ở đây." Nghe vậy, Tử Nghiên bĩu môi nói: "Nó chỉ là long hùng mà thôi, chỉ vì có chút huyết mạch của rồng mới trở nên cường đại. Vậy mà không mạnh sao? Lúc trước suýt nữa đã bị tộc nhân của yêu hoàng tìm ra đấy." "Thiên yêu hoàng, bọn họ đả thương ngươi sao?" "Không, ta đã đem cánh của Thiên yêu hoàng luyện hóa thành phi hành đấu kỹ rồi. Yên tâm, nếu chúng dám đến, đảm bảo sẽ một đi không trở lại." Nghe vậy, Tiêu Viêm cười, ánh mắt vừa nhìn lên phía trên thì thấy Hùng Chiến phía trước đã lại một lần nữa tung quyền, một quyền đánh ra mang theo kình lực khủng bố ập về phía trước. Thấy thế, Mộ Cốt lão nhân lập tức phải dùng ra lá chắn phòng ngự đón đỡ. Khoảnh khắc va chạm, lá chắn kia liền vỡ nát khiến Hắc Bảo kia giật mình. Ngay lập tức, hắn ta bàn tay khẽ động, một con cự thú xuất hiện. Chỉ trong nháy mắt, cự thú đã liền đánh thẳng vào nắm đấm của con gấu lớn kia rồi phá tan nó, kinh khí phiêu đãng một hồi mới tan biến. Tới đây, Mộ Cốt lão nhân tức giận, hắn gầm gừ quát: "Tiêu Viêm, lần này xem như ngươi may mắn, đợi đan hội kết thúc, bổn tôn nhất định sẽ tự tay giải quyết ngươi."
Dứt lời, Mộ Cốt lão nhân cũng liền xoay người rồi biến mất trong vết rách không gian. Thấy thế Tiêu Viêm khẽ cười nhẹ. Sau đó, anh ấy liền hướng quyền về phía trước nói, đa tạ Hùng Chiến đại ca xuất thủ tương trợ. Này, to con, hắn là người rất thân với ta, gọi ngươi một tiếng đại ca đã là nể mặt rồi đấy, biết chưa? Nghe vậy, Hùng Chính cười cười, cứ thế cả ba liền cùng nhau trò chuyện. Đến đây thì hết tập 123 phần 5 đấu phá thương khung. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút vào ngày mai để xem tiếp tập 124 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!